Chào mừng các bạn đến với MA Talk Hub mùa 5 và tôi là Trần Nguyễn Phi Long, là một người có đam mê đặc biệt câu chuyện của ngành bán lẻ và hiện nay công tác tại công ty vườn vàng bạc đá quý Phú Nhuận P&J. Như các bạn cũng biết thì giữa góc nhìn quản trị và vận hành công ty thì chúng ta có nhiều cánh quân khi mà chúng ta làm việc, ví dụ cánh quân về marketing, cánh quân về công nghệ. Nhưng mà ngày hôm nay các doanh nghiệp nào có những sự phối hợp giữa câu chuyện những cánh quân về marketing và công nghệ để tạo ra một cánh quân mới về martech thì đó sẽ là một lợi thế cạnh tranh mới. Và ngày hôm nay chúng tôi muốn chia sẻ sâu hơn về câu chuyện chủ đề sự giao thoa của công nghệ và marketing, và chúng tôi mời đến trường quay ngày hôm nay của chúng tôi có anh Tú Phạm, là CEO của Adflex. Xin mời anh có thể giới thiệu về bản thân mình. Tôi là Tú Phạm, CEO của Adflex, là một đơn vị tiên phong trong martech ở Việt Nam. Hiện tại chúng tôi đã sở hữu rất nhiều cái sản phẩm liên quan đến mạng quảng cáo, performance agency và agency về chuyển đổi số cho khách hàng. Được biết anh Tú là một người làm công nghệ lâu năm, như vậy thì đến với câu chuyện MA Talk Hub mùa này thì theo anh thì với một góc nhìn người làm công nghệ thì anh có một cái định nghĩa gì về câu chuyện của marketing? Theo quan điểm của tôi thì ngành công nghệ sẽ hỗ trợ rất nhiều ngành marketing liên quan đến việc là do chúng ta đang chuyển dịch dần sang môi trường số với tỷ lệ ngày càng nhiều. Người ta có thể thấy là cuộc sống chúng ta càng ngày, từ ngày xưa chúng ta có SMS, có phone, nhưng mà bây giờ chúng ta phần lớn phụ thuộc vào 4G. Sau đấy chúng ta bắt đầu có VR, có AR, có cái Metaverse và rất nhiều thứ tiếp theo. Thì càng ngày cuộc sống chúng ta sẽ chuyển dịch lên môi trường số. Vì thế mà công nghệ có thể hỗ trợ cho marketing trong những cái đoạn dịch chuyển đó. Thì công nghệ có thể giúp chúng ta dịch chuyển trong cái quá trình gọi là các cái phễu của khách hàng. Từ lúc mà ta nghiên cứu về thị trường, ta nghiên cứu về khách hàng, rồi ta bắt đầu là tiếp cận khách hàng. Sau khi tiếp cận khách hàng, công nghệ có thể giúp ta là active khách hàng đó lên, sau đó là giúp chúng ta bán hàng, và sau đấy là giúp cho chúng ta là tiếp cận khách hàng để khách hàng quay lại với sản phẩm của chúng ta. Ví dụ như bên công ty chúng tôi cung cấp một cái chuỗi, một bộ các giải pháp từ phần quảng cáo phễu đầu vào đến cái phần mà active khách hàng qua KYC với các đơn vị lớn như banh, ngân hàng, tổ chức tài chính. Rồi đến liên quan đến phần chúng tôi đưa ra các cái sản phẩm hỗ trợ bán hàng và sản phẩm hỗ trợ loyalty, rồi tích hợp khoảng với hơn 20 đầu báo trên khắp Việt Nam để đảm bảo là khách hàng có thể quay lại với brand và mua tiếp những cái lần tiếp theo, và các hệ thống loyalty để đảm bảo là khách hàng luôn nhớ đến brand của mình. Như vậy thì trong các cái kinh nghiệm làm việc của anh thấy câu chuyện là có những cái thách thức và cái rào cản gì nếu một người làm công nghệ không hiểu marketing, hoặc là ở chiều ngược lại là nếu một người làm marketing mà không hiểu công nghệ trong cái thời đại mới này? Thật ra thì cả hai cái đấy nó đều có cái sự khó khăn tương đồng nhau. Bởi vì công nghệ và marketing là hai ngành trước đây được đào tạo rất là xa nhau. Như chúng ta có thể biết là thực ra anh em không công nghệ, nói thẳng ra không có hiểu quá nhiều về marketing, và ngược lại. Vì thế khi mà có một cái kết nối với nhau để cùng đem lại một cái mục đích lớn hơn ấy, thì đòi hỏi cái sự hợp tác rất là lớn, và đòi hỏi cả hai bên cùng nỗ lực để hiểu cái domain của cả hai và cùng hiểu cái mục đích chung và làm thế nào để deliver cái mục đích đấy. Trước đây khi mà làm việc với những cái công ty quảng cáo lớn nhất thế giới như Google, rồi cả các công ty quảng cáo lớn nhất Việt Nam, thì tôi đều thấy những cái bài toán là khi mà chúng ta phát triển ra quá to, chúng ta có một cái rào cản lớn giữa các phòng ban, dẫn đến cái việc là phòng ban này và phòng ban bên kia thực sự không hiểu gì nhau cả. Chúng ta chỉ làm việc nhau qua requirement, qua những cái dự án được chúng ta được bootstrap lên, chạy đâu đó vài round và nó dừng ở đâu đấy, vì thực sự ta không hiểu nhau. Một số dự án sau này tôi thấy là có những cái tiếp cận tốt hơn khi mà mọi người nhận ra là chúng ta không thể làm được nhau như thế này nữa. Chúng ta cần cái sự phối kết hợp cao hơn, chúng ta cần sự đoàn kết hơn, thậm chí là không phải là hai phòng ban giữa tech với cả marketing, mà là đa phòng ban, bởi vì nó còn liên quan đến đội ngũ kinh doanh, nó còn liên quan đến ban giám đốc và rất nhiều các cái bên liên quan nữa. Thì khi mà cái sự phối kết hợp này càng ngày nó càng rõ ràng thì ta càng dễ để đạt được cái mục tiêu của ta. Ngoài ra nữa, trong cái quá trình mà công nghệ và marketing, cái con đường đi đấy thực sự là công nghệ mới chỉ được adopt trong cỡ khoảng độ 20 năm trở lại đây. Với Việt Nam thì tôi có thể tạm tính 20 năm. Thì trong 20 năm đấy thực ra là trước đấy thì công nghệ không có hỗ trợ được quá nhiều cho marketing. Thì sau 20 năm rồi 10 năm trở lại đây thì càng ngày càng rõ rệt, như anh Long có thể thấy. Thì trong cái 10 năm đấy và 10 năm tiếp theo tôi tin là càng ngày cái tính hỗ trợ càng ngày càng lớn. Nhưng mà người làm marketing cũng nên giúp đỡ người làm công nghệ
hiểu hơn về các cái thuật ngữ, rồi các cái principle, rồi vân vân, mọi thứ để người làm công nghệ có thể hiểu. Ok, thế tóm lại là tại sao bạn muốn cái việc đấy, và để tôi giúp được bạn thì tôi cần làm cái gì. Vì đôi lúc là rất là khó, đúng không? Về ví dụ là đơn giản chỉ nói là một cái framework tức là AAA chẳng hạn, một cái framework rất là đơn giản để gọi là mình acquire người dùng mới, rồi mình convert họ, rồi mình đưa họ thành loyalty chẳng hạn. Nhưng mà người làm công nghệ thực ra đâu có được đào tạo về việc đấy, thì họ rất là khó để hiểu là tại sao phễu marketing là gì, ok marketing cần làm gì. Thì cái nếu mà họ biết được việc đấy rất là tốt cho họ khi mà support người marketing. Là ngược lại, người làm marketing cần hiểu được là cái khó khăn người làm công nghệ là gì. Tức là làm công nghệ là một cái việc mà nếu họ có thể sử dụng một cái sản phẩm ở bên ngoài thì cái tốc độ delivery ra sẽ tương đối nhanh, nếu mà không có gì khó khăn quá trong cái sản phẩm đấy. Nhưng mà nếu mà thực sự bạn order một cái tính năng vô cùng phức tạp và đòi hỏi một cái đội ngũ chuyên sâu, thậm chí là chuyên gia bên ngoài và giúp đỡ, nó có thể mất hàng tháng, vài tháng, thậm chí là có những cái sản phẩm tôi làm ra nó mất hơn 1 năm để deliver một cái tính năng mà người làm marketing nói là cái này thấy tụi nó làm ngoài chẳng hạn. Đây là một cái thứ bias giữa hai bên mà chúng ta khi mà hiểu nhau hơn thì làm việc sẽ tốt hơn nhiều. Từ những câu chuyện mà anh kể, Long đang hình dung đến câu chuyện là giống như người làm marketing và người làm công nghệ là ở hai bờ của con sông, và bản chân là từ trước giờ các cái mối quan hệ đó nó như là những chuyến phà, những cái tích kịch được request đi qua đi qua lại, và đôi khi đâu đó có những lúc mà nó bị dừng ở giữa con sông, hoặc là không hiểu nhau thì bắt đầu lại phải có con đội đi ra kéo con tàu đó về và làm sao đi qua được câu chuyện này. Thì Long nghĩ là cái mà kỳ vọng mình hướng đến cho câu chuyện cái sự phối hợp giữa marketing và công nghệ là chúng ta phải xây được những cây cầu để nó thông suốt, thay vì chỉ là những chuyến phà phải đi qua đi lại, nó kiểu transactional hơn. Đến câu chuyện này chúng ta phải có những sự phối hợp nó sâu hơn giữa hai bên với nhau. Như vậy thì anh có những cái góc nhìn hay quan điểm về câu chuyện là những cái xu hướng mới trong công nghệ để mà nó có thể support, nó hỗ trợ cho marketing và kinh doanh trong cái thời đại mới này? Thì tôi cũng có một cái may mắn là được làm việc rất sớm các cái công nghệ mới trong cái thời kỳ sau những cái năm 2010. Thì từ các cái về big data, cloud computing, rồi blockchain thì đều là những cái công nghệ mới mà nó được hình thành sau này, rồi AR, VR. Thì tôi cũng có cái may mắn được tiếp xúc, được làm việc trực tiếp và được hỗ trợ các cái team trong các cái sản phẩm đấy. Thì mỗi cái công nghệ nó có một cái sự support khác nhau cho với cả các cái brand khác nhau, bởi tùy thuộc là brand đang phần lớn ở trên môi trường offline hay brand ở phần lớn ở online hoặc là hybrid. Thì tùy cái mức độ đấy thì các cái hỗ trợ của công nghệ nó sẽ khác nhau. Ví dụ như là nói về data chẳng hạn. Data là ngày xưa tôi có gọi là đồng sáng lập một cái công ty big data, sau đấy thì có bán lại cho một cái holding. Thì câu chuyện data nó như thế này. Bắt đầu là chúng ta nói về big data, khi mà Việt Nam nói về big data là thời điểm năm cỡ đâu đó 2010, 2015 gì đấy, anh em bắt đầu nói về câu chuyện đấy nhiều hơn. Nhưng mà câu chuyện big data đơn giản là câu chuyện khi nào mà cái năng lực xử lý của bạn nó không đủ với khối lượng dữ liệu mà bạn có thể thu thập hoặc bạn mong muốn thu thập, thì lúc đấy bạn là big data. Big chỉ là lớn thôi mà. Thì thực ra ở Mỹ cái việc này nó được làm từ năm 1960. Là ngày xưa nó đến từ bài toán là thu thập những cái thông tin người dùng. Mọi người hay đến là siêu thị, ra có một cái ô tô to đùng trước mặt rất là đẹp, xong rồi có một cái hòm ở đó họ để thông tin của mình vào, để thông tin cá nhân của mình vào, thì quay ai đó sẽ trúng. Thì có rất nhiều các cái hãng thực ra là họ thu thập thông tin người dùng từ 1960 vì họ nhận ra là ok, dữ liệu này rất có giá trị. Thời điểm đấy thậm chí là không có hệ thống máy tính, họ không có hệ thống máy tính, toàn bộ là ghi chép bằng sổ, và họ ghi chép bằng sổ, họ tổng kết bằng sổ, sau đấy là họ đưa ra những cái nhận định để bán hàng, giúp về những cái siêu thị, những cái trung tâm thương mại, những cửa hàng bán hàng. Tới 1960, vậy là cách đây khoảng độ hơn 60 năm rồi. Sau đấy bắt đầu lớn dần, ta có hệ thống máy tính, nhưng mà hệ thống máy tính đầu tiên nó cũng bé xíu, nó không làm được. Rồi bắt đầu nó cải thiện lên cả về năng lực xử lý lẫn cái năng lực lưu trữ. Thì khi đấy bắt đầu ta có những cái bài toán rất là lớn, và người dùng online cũng càng ngày càng nhiều. Bây giờ Việt Nam là ta có độ 70-80 triệu người dùng online rồi.
càng ngày nó càng nhiều lên. Vì thế là bài toán ta có một cái bài toán mới Big Data trên môi trường online. Môi trường online đấy thì trước đây tôi đã từng làm những cái bài như kiểu bài toán về thống kê người dùng, đánh giá về gọi là một cái người dùng tương tác một website như thế nào, họ di chuột ra sao, heatmap họ như thế nào, flow họ đi đến đâu, từ lúc mà Google Analytics và tất cả các công cụ chưa làm cái việc đấy. Rồi làm những cái về phân tích đâu là cái quảng cáo có cái hiệu suất cao nhất với họ, rồi đâu là cái người dùng mà tôi có thể bán được thêm những cái hàng mới, rồi hợp tác với rất nhiều các cái nhãn hàng, các cái sàn affiliate, rồi các cái platform để làm thế nào để deliver cái hiệu suất tốt nhất cho các cái mục tiêu của ta. Quan sát cái quá trình làm việc của anh á, thì Long thấy câu chuyện là anh có sự dịch chuyển với câu chuyện trong vai trò là chuyên môn, là CTO của một công ty, chuyển qua câu chuyện vai trò quản trị là CEO của một công ty. Như vậy thì anh có những cái chia sẻ quá trình nó như thế nào không? Thật ra cái việc này nó cũng diễn ra vừa có chủ đích vừa ngẫu nhiên. Tôi là người làm công nghệ cũng khá lâu rồi, thì tôi bắt đầu là một bạn sinh viên mới ra trường. Tôi đi làm, tôi tiếp xúc với những cái brand rất là lớn, làm việc cho họ, rồi làm việc cho những cái công ty rất là lớn, vài chục ngàn người, rồi làm việc với Google và các bên. Tôi bắt đầu đặt cái câu hỏi đầu tiên là ok, thế sản phẩm của mình tạo ra giá trị gì? Bởi vì tôi nhận ra một cái việc là đôi lúc tôi chỉ làm theo request. Khi mà người làm công nghệ không hiểu người làm marketing, không hiểu người làm về kinh doanh, sẽ đặt ra một cái vấn đề là tôi chỉ là người làm theo request. Thực sự cái sản phẩm đấy có thành công thì cũng chỉ là do cái người đưa ra request, họ request đúng, không phải tôi. Tôi chỉ là người giống như một cái anh thợ xây mà xếp từng viên gạch. Thì bắt đầu tôi đặt câu hỏi đấy bởi vì đợt đấy tôi làm chết nhiều quá. Tôi có cỡ khoảng độ 1-2 năm làm chết khá nhiều sản phẩm. Thì bắt đầu tôi nghĩ là mình phải chịu trách nhiệm trong cái việc này. Nghĩa là mình không nên đứng ở vai anh thợ xây và đi trách móc là ok, do anh kiến trúc sư làm request sai là tôi phải chịu trách nhiệm này. Thì tôi bắt đầu bước lên những cái vị trí lớn hơn. Ok, tôi cũng có founder một cái công ty về data. Tôi bắt đầu muốn dịch chuyển dần sang cái vai trò là ok, tôi muốn chịu cái trách nhiệm này. Ít nhất là cái sai do tôi, chứ không phải là cái sai là do người request. Thì cái câu chuyện nó dần đi lên, và ok, cả các cái về hành trang nghề nghiệp, cả những cái về vị trí nghề nghiệp, rồi cả những cái kinh nghiệm của mình, rồi cũng chủ động học ở những cái trường lớn trên thế giới về quản trị kinh doanh. Bởi vì frankly là mình làm mười mấy năm trong ngành kỹ thuật thì mình không có biết nhiều mà các bạn làm kinh doanh được, nhưng mà mình cần phải học thêm cái việc đấy. Và được cái là do làm công nghệ thì các cái phần logic của mình cũng khá tốt rồi, là mình có thể dễ dàng là đáp ứng được những cái framework về kinh doanh hay là các cái logic chung. Như vậy thì theo anh, cái sự dịch chuyển từ CTO qua câu chuyện CEO thì nó chỉ là câu chuyện cá nhân của anh, hay nó là câu chuyện rất là bình thường ở những công ty công nghệ? Theo quan điểm của mình thì đây là một cái dịch chuyển chung của thế giới. Bởi vì ta có thể nhìn thấy như ở Silicon Valley thì những cái role từ CTO sang CEO nó dần trở thành một câu chuyện rất là bình thường, rất tự nhiên. Bởi vì như đã nói bên trước, cái dịch chuyển từ môi trường vật lý sang môi trường số càng ngày nó càng nhiều, và trong đấy cái dịch chuyển đấy thì cái vị trí CEO càng ngày càng đóng vai trò lớn hơn trong cái câu chuyện đấy. Tất nhiên là trong cái dịch chuyển đấy, vị trí CEO cũng cần phải cố gắng rất là nhiều để làm thế nào để adapt với một cái môi trường mà tính kinh doanh nó sẽ cao hơn, thay vì các câu chuyện mà focus quá nhiều vào kỹ thuật chẳng hạn. Và ở trong các việc đấy, kể cả là khi một công ty họ muốn về việc đấy, họ cũng cần tạo ra một cái lộ trình để giúp cho các bạn CEO có thể dễ dàng hòa nhập với một môi trường mới. Khi mà thay vì các bạn nói về công nghệ, các bạn sẽ nói về kinh doanh, nói về marketing, nói về pháp chế, nhân sự, kế toán, và bla bla. Có rất nhiều thứ các bạn sẽ cần học, cần hiểu, cần biết để có thể là adapt cái role với CEO. Nếu mà quay lại chủ đề của cái buổi trao đổi ngày hôm nay, đó là sự giao thoa của marketing và công nghệ trong kinh doanh, thì theo anh thấy thì nếu chúng ta lai ghép marketing và công nghệ với nhau thì sẽ có một cái hình thái mới gì nó xuất hiện?
Cái hình thái của marketing và công nghệ là ghép với nhau, nó chính là MarTech, nó chính là cái điểm chung mà chúng ta sẽ đến với nhau. Rất là bản chất tất cả là serve cái nhu cầu của khách hàng một cách tốt hơn thôi. Còn câu chuyện nó là có thể là MarTech, nó là sales tech hay một cái gì đó. Đơn giản câu chuyện là serve cái nhu cầu khách hàng tốt nhất có thể, và serve cái nhu cầu khách hàng tốt nhất có thể. Trên đấy chúng ta cũng đặt về cái lợi ích của cái công ty bán hàng nữa. Thì như anh Long là người làm rất là lâu năm trong ngành bán lẻ và đang làm với phần lớn các cái người khổng lồ, thì anh Long hiểu rất là rõ cái câu chuyện làm nào cân bằng tất cả lợi ích giữa các bên, bên về phía khách hàng, phía công ty, và nó maybe có ở phía nhà cung ứng nữa. Thì trong các cái câu chuyện đấy mà tech sinh ra, và nó là điểm giao thoa mà tất cả mọi người sẽ cùng hỗ trợ nó để nó phát triển lên. Tất nhiên nếu mà câu chuyện này nghe ngày xưa Martech, cái term này tôi nhớ là cái báo cáo Martech đầu tiên là nó cỡ đâu đấy 2010 thì phải, không nhớ chính xác nhưng cỡ ở đó. Thì sau có một cái báo cáo Martech, rồi ngày xưa mọi người gọi Martech nó một cái buzzword, nó có một cái buzzword, còn bây giờ thì nó thực sự là một cái từ ngữ quan trọng trong ngành, nó chiếm vị trí ngày càng lớn. Và khi mà Martech được giao thoa như thế, bắt đầu có những cái nền tảng là những cái khối ngành đào tạo từ cơ sở, là họ đào tạo về Martech luôn, thay vì ngày xưa là chúng ta chỉ có cái tiếp thị truyền thống và có ngành tech truyền thống. Bây giờ có một số trường đại học ở Việt Nam là đã đào tạo ngành Martech luôn. Như vậy thì anh có thể chia sẻ một số cái case study hoặc chiến dịch thành công mà trong đó sự giao thoa giữa marketing và công nghệ là một yếu tố quyết định cho chuyện đó. Thì có thể lấy một cái case study của một khách hàng lớn bên tôi là khách hàng về ngân hàng. Trên đó thì bọn tôi cung cấp một cái giải pháp xuyên suốt. Là đầu tiên chúng tôi cung cấp về mạng quảng cáo, xong rồi chúng tôi cung cấp về hệ thống eKYC. Như mọi người thấy là bây giờ chúng ta làm ngân hàng số cả rồi. Ngày xưa ngân hàng muốn mở người dùng mới, ngân hàng về đến một cái tỉnh, một cái huyện nào đấy, họ mở một cái chi nhánh ngân hàng để có người dùng mới. Nhưng mà bây giờ trên môi trường internet, trên các cái mobile phone thì chúng ta chỉ thấy là người dùng chỉ cần vô download một cái app ngân hàng số, sau đấy là họ có một cái eKYC để ngân hàng xác định được đây đúng là cái người dùng gọi là hợp lệ. Thì lúc đấy mình đã trở thành cái khách hàng của ngân hàng. Rồi trên các tôi hỗ trợ các cái ngân hàng convert một cái người bên ngoài trở thành một cái khách hàng của ngân hàng. Sau đấy tôi cung cấp các cái giải pháp hỗ trợ tiếp theo để bán các kênh sau liên quan đến ngân hàng thì bán gì. Họ thể bán các cái sản phẩm dịch vụ liên quan đến thẻ tín dụng, liên quan đến khoản vay. Rồi sau đấy họ có thể làm những cái phần liên quan đến loyalty và giới thiệu, là họ trở thành một cái khách hàng trung thành của ngân hàng đó, rồi họ giới thiệu những cái người dùng khác. Thì có một cái khách hàng lớn của bên tôi là khách hàng là MB Bank, một cái khách hàng rất là nổi tiếng trong ngành với gọi là sự hâm mộ đông đảo, và bây giờ rất là chuyển đổi số rất là thành công. Thì trong vòng từ tháng 1 đến tháng 8 năm nay thì bọn tôi đã giúp MB Bank có thêm hơn 500.000 khách hàng mới ở trên nền tảng số. Và MB Bank là khách hàng mà đã làm việc với Flex trên 5 năm rồi. Trên câu chuyện đấy, trên 5 năm đấy, chúng tôi đã dần dần đưa cái sản phẩm, đưa cái công nghệ của chúng tôi vào để hỗ trợ thêm cho những cái khách hàng. Và trong những cái phần đấy, mỗi ngày khách hàng khi mà lớn lên, họ sẽ có những cái nhu cầu mới, họ sẽ có những cái chuyển dịch mới. Và thật ra ngành ngân hàng ở Việt Nam là một ngành cạnh tranh cực kỳ khốc liệt, vì Việt Nam có hơn 50 ngân hàng. Nếu mà các bạn đi sang các nước khác thì thường các bạn chỉ nhớ có vài cái ngân hàng thôi, và Việt Nam có hơn 50 ngân hàng. Và như mọi người biết, để mọi người dùng nhớ được cái brand của mình là một cái cuộc chiến trong tâm trí đầu tiên, chưa nói đến việc khác. Bởi vì trên một cái ứng dụng điện thoại chúng ta sẽ có cỡ đâu đó khoảng độ 100 đến 150 cái application. Rồi ở trong đấy làm thế nào để người ta nhớ đến cái ứng dụng của mình là một câu chuyện mà thực sự là bất cứ các tổ chức nào cũng đều phải chiến đấu trên môi trường số để có được cái vị thế đấy, là lấy được khách hàng rồi phải giữ được khách hàng và tiếp tục là làm nào để cung cấp những sản phẩm tốt nhất cho khách hàng. Dưới góc nhìn của người làm công nghệ, nếu muốn chia sẻ cho những bạn làm marketing, những marketer hiện nay, thì theo anh thì anh có những cái chia sẻ gì không cho những bạn này?
tôi có một cái may mắn. Tôi có một cái may mắn là tôi chơi rất là thân với những cái người anh, người chị ở trong cái ngành marketing. Vì thế tôi cũng học được rất nhiều từ họ. Là họ chỉ bảo tôi rất là nhiều. Và tôi có may mắn là cũng có rất nhiều cái người anh, người chị và bạn bè trong cả ngành công nghệ nữa. Thì tôi nhờ cái sự may mắn đấy mà tôi được học hỏi rất nhiều từ cả hai cái ngành. Và cái mà tôi muốn chia sẻ là đầu tiên, tất nhiên chúng ta phải có mong muốn học hỏi. Chúng ta phải có mong muốn học hỏi, chúng ta phải có cái quyết tâm trong việc đấy. Nhưng mà ngoài ra thì chúng ta cần cái sự hỗ trợ. Cần cái sự hỗ trợ của cái anh chị rồi cả cái ngành hỗ trợ cho chúng ta đi lên trên cái con đường này. Bởi vì như anh Long cũng biết là nó thay đổi quá nhanh. Thì anh Long lúc nãy có ngồi với tôi thì có chia sẻ một cái việc là thật ra một số ngành không thay đổi quá nhiều trong mấy chục năm trở lại đây. Như Harvard công bố thì cỡ khoảng từ năm 80 là khoa học quản trị không có thay đổi quá nhiều đâu. Khoa học quản trị vẫn vậy à. Nhưng mà có rất nhiều ngành thay đổi cực nhanh, ví dụ ngành marketing của anh Long chẳng hạn, thay đổi cực nhanh. Và thay đổi cực nhanh đấy đòi hỏi mọi người vừa phải có nỗ lực, vừa phải đáp ứng, mà rồi chúng ta cần phải support nhau, như anh Long đang support community này chẳng hạn. Thì khi mà support nhau như thế thì chúng ta mới cùng đi lên được, bởi vì có nhiều cái đầu thì sẽ ít hơn, sẽ nghĩ tốt hơn là chỉ có một vài cái đầu. Đây là một cái mà tôi nhìn thấy tôi thực sự được hưởng lợi từ rất nhiều người đã giúp đỡ tôi trong cái việc này. Thì và tất nhiên có một cái nữa là thực ra chúng ta đang phải nhìn nhận một cái thứ tiếp theo là tôi cũng có may mắn là được làm việc rất nhiều cái hãng lớn trên thế giới, Google, rồi Facebook, rồi Huawei, Alibaba, rồi một vài cái hãng lớn nữa. Thì có một cái câu chuyện là họ ở những cái quy mô cỡ vài chục ngàn nhân sự. Có những cá biệt thì có những bạn mà có cỡ 200.000 nhân sự chẳng hạn. Thì cũng phải có một cái việc là ta hiểu thị trường Việt Nam đang ở đâu. Nếu mà ta làm với thị trường Việt Nam, ta hiểu thị trường Việt Nam ở đâu. Nó ở cái lớp thứ mấy ở trên cái thị trường trên thế giới. Ta có thể học hỏi từ các thị trường nào. Và trong các cái thị trường đấy, ta muốn học hỏi đấy thì ta mới học hỏi từ những cái hãng nào. Vì thực ra là nếu mà trong một số các cái việc thì ta đang đi sau, hơi buồn một xíu, ta đang đi sau một số các cái thị trường lớn, nhưng mà thực ra đấy cũng là cơ hội để ta học hỏi. Và cái việc mà ta có thể học hỏi từ các cái thị trường đấy không nhất thiết là ta phải đem về toàn bộ, nhưng mà ta có thể customize, ta có thể làm gì đấy để nó phù hợp nhất với cái thị trường của ta. Ví dụ là bọn tôi có những cái sản phẩm mà làm hiện tại của tôi bán hàng ở Indo, ở Ấn Độ, ở Singapore và rất nhiều nước chẳng hạn. Bọn tôi học hỏi từ rất nhiều các cái ông lớn, từ những cái thị trường lớn như thị trường Âu, thị trường Trung Quốc, và làm thế nào để bọn tôi tạo ra một cái sản phẩm tốt hơn. Sau đấy bọn tôi lại có thể đem bán ngược lại cho các cái thị trường trên thế giới. Đây là cái mà tôi nghĩ là thị trường Việt Nam làm rất mạnh, nhiều chúng ta có thể thấy. Như vậy thì xin cảm ơn anh Tú Phạm. Anh đã có những chia sẻ rất là hữu ích về câu chuyện, cái chủ đề của liên quan đến câu chuyện sự giao thoa marketing và công nghệ. Rồi, xin cảm ơn anh rất nhiều. Dạ, cảm ơn mọi người.